Quê hương ai cũng có một dòng sông bên mình, quê hương như gắn bó với tuổi thơ đời tôi. Và ai cũng có một tuổi thơ êm đềm bên gia đình, bên cha mẹ và nơi chôn rau cắt rốn. Và mỗi khi mà tôi nhìn những cái mẫu gạch bông và tôi nhớ về cái ngày xưa nhà ông bà nội của tôi cũng đã từng sử dụng gạch bông trong không gian sống của mình. Và những mẫu gạch bông đó là đã đi với tôi từ tuổi ấu thơ. Và khi lớn lên tôi lại yêu thích cái sản phẩm gạch bông này, bởi sản phẩm này cho tôi quá nhiều sáng tạo. Và tôi đã đam mê nó và yêu cái sản phẩm gạch bông đó hồi nào không hay. Và cứ thế cái sự sáng tạo trong tôi lại lớn dần lên. Và tôi lại yêu thích khi mà mình tạo ra những cái không gian và những cái thiết kế đẹp mắt. Thì hoặc là khi mà hàng ngày niềm vui sướng của tôi là nhận những công trình từ những khách hàng yêu thích cái sản phẩm, và họ hạnh phúc khi mà trong không gian công trình của mình đã sử dụng gạch bông của Viettiles. Và có quá nhiều sáng tạo ở trong thiết kế cho kiến trúc sư và những bạn trẻ và những người yêu cái đẹp ngày nay. Và với mỗi thiết kế với mỗi thiết kế khác nhau, bạn ấy luôn có những cái sứ mệnh khác nhau để làm đẹp cho đời. Và tôi xin gửi đến các anh chị những cái không gian sống, những công trình mà chúng tôi đã bán cho tại Thụy Điển, Na Uy, hoặc là những công trình ở tại Mỹ và những công trình ở một số nơi trên thế giới. Và ngày nay gạch bông không còn là những cái gạch bông cổ điển do cái sự mindset trong đầu của những bạn trẻ là cái gạch bông chỉ có dùng cho ông bà nội, ông bà ngoại. Thì chúng tôi cũng đã thiết kế cho những mẫu hiện đại sang trọng và phục vụ cho những giới trẻ ngày nay. Và rất là nhiều mẫu hiện có tại Viettiles. Và chúng tôi có 4.000 mẫu và đủ năng lực để cung cấp và đồng hành những công trình từ 5-6 sao. Và cũng như những công trình nhà dân yêu thích cái đẹp, yêu thích sự sang trọng trong không gian sống. Và mỗi ngôi nhà chúng ta nếu tạo nên một cái sự khác biệt, như may một bộ áo dài vừa vặn như vậy, hoặc là một bộ đồ được thiết kế, thì chúng ta cũng sẽ yêu thích và nâng niu những cái thiết kế ấy. Và chúng tôi là tự hào là sẽ tư vấn những giải pháp cho các anh chị là chọn những cái mẫu gạch bông nào là phù hợp cho không gian mình nhất. Bởi cái đẹp là không có bao giờ là một công thức chung cho tất cả chúng ta, mà cái đẹp nó phải phù hợp với từng không gian sống thì cái đẹp đó nó mới được yêu thích. Và gia chủ cũng sẽ yêu thích mỗi khi trở về ngôi nhà của mình hoặc là công trình của mình. Và ứng dụng của gạch bông thì khá là đa dạng ngày nay. Bạn có thể là làm đặt ở phòng khách, hoặc là nhà bếp, hoặc là ở phòng ngủ, hoặc là không gian chung. Và có rất là nhiều cách để bạn thiết kế để phù hợp với không gian và những cái món đồ mà nội thất bạn đang hướng đến. Và có những điều mà bạn chọn lựa đến Viettiles. Và các bạn hiện nay cũng chúng tôi đã đồng hành những công trình 5-6 sao, bởi vì cái chất lượng về cái lớp phủ ở Suler ở trên bề mặt gạch thì các anh chị có thể sử dụng hơn 100 năm tuổi. Và đồng thời là khi mà sử dụng, bạn có thể test ở tại nhà. Cái viên gạch bông mà đủ chất lượng đó là viên gạch bông. Khi mà bạn đổ cà phê đậm đặc hoặc là trà đậm đặc vào cái viên gạch thì bạn có thể lau chùi một cách dễ dàng trong vòng 8 tiếng đồng hồ. Và đồng thời cái sản phẩm chúng tôi là tại sao gọi là sản phẩm thân thiện với môi trường, bởi gạch bông của chúng tôi chỉ cần các bạn lau nước sinh hoạt hàng ngày thì bạn ấy cũng đã sạch, và bạn có thể sử dụng công trình hơn 100 năm tuổi rồi, cho nên là khá là dễ dàng để bạn sử dụng và yêu thích những cái sản phẩm này, phải không? Nào là bạn customize từ một cái đơn hàng từ 10 mét vuông, chúng tôi đã sản xuất cho bạn một mẫu mới và theo cái màu sắc lựa chọn có 120 màu hiện có tại Viettiles. Và những cái công trình mà
bạn làm ra thì bạn sẽ thêm yêu công trình hoặc là yêu cái ngôi nhà của mình bởi cái sự thân thiện mộc mạc nhưng không kém phần sang trọng trong cái gạch bông. Và chúng tôi sẽ đồng hành với các bạn để tạo ra những cái công trình đẹp nhiều hơn nữa, để đời hơn nữa, sống mãi với thời gian hơn nữa. Đó là niềm vui của chúng tôi, và cái sự đồng hành của các bạn là chúng tôi cũng sẽ cho các bạn những giải pháp phù hợp nhất. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và chúng ta cùng vượt qua dịch bệnh, và chúng ta sẽ quay về lại với những công việc thường ngày. Và mến chào các anh chị. Và nếu như các anh chị thích những cái mẫu mà tôi giới thiệu thì các anh chị có thể để lại comment, hoặc là muốn chúng tôi giới thiệu những cái mẫu nhiều hơn ở tại Vietsize đang có, thì các anh chị có thể liên hệ đến Vietsize để chuyên viên Vietsize tư vấn cho các anh chị chọn ra những cái mẫu nào mà các anh chị ưng ý nhất, và làm hài lòng cho những gia chủ ở trong ngôi nhà của mình, những thành viên ở trong gia đình của mình. Chào tạm biệt các anh chị.